kéo xuống. Thì cái lùi ra đi ra được này, nó cắm motor không lên được. Motor 3 kg đi chạy gì là đạt đấy chứ. Nhưng mà nếu mình cũng bình thường sẽ có. Không có, em nghĩ nhẹ hơn mía. Mía thì cứng nhưng mà hắn lại dễ chặt. Ôi chỉ mẹ mía mà nát gì thì
Gì nhà máy như mía đường mẹ đào đếch ra mua nguyên liệu mập ép. Cái đi bằng được bò ăn hết luôn. Này bằng bò ăn tốt. Nhưng mà cái máng anh vẫn đang để chú làm hơn đấy. Thấy anh ấy làm dốc cái năm phần. Có cái 5 phân là được. Hứng hẳn vô miệng nữa, đóng điện lên mẹ hứng hẳn vô miệng mà cho nó quay luôn. Giờ chú đóng đi anh ôm một bó chú hứng ngay đây luôn này, mà quay này. Rồi em ơi từ từ. Rất kỹ đi mà ăn. Rồi anh về ba. Quả là đấy bán lắm. Dùng cái ni tốt. Cái ni bò đúng ăn tốt luôn chứ việc chi. Mùi ngọt phết. Cái ni chặt xong băm xong đi ngủ men thôi rồi. Bò ăn say mẹ. Thôi